Trong phiên đấu tổ chức vào ngày 27 tháng 6 năm 2026 của nhà đấu giá Miong, xuất hiện một tác phẩm tranh lụa của họa sĩ Nguyễn Phan Chánh không có tiêu đề cũng như năm sáng tác. Trong cuốn họa sĩ Nguyễn Phan Chánh của Nguyệt Tú và Nguyễn Phan Cảnh do Nhà xuất bản Văn hóa xuất bản năm 1979, phần minh họa tác phẩm ghi nhận hai tác phẩm riêng biệt: Cô gái với con trâu, chất liệu lụa năm 1938 và Cưỡi bò qua sông, chất liệu lụa năm 1972. Sự ghi nhận này tiếp tục được xác nhận trong ấn phẩm Tranh lụa Nguyễn Phan Chánh do Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam xuất bản năm 1992. Tuy nhiên, trong sách Nguyễn Phan Chánh Hồn quê trên lụa xuất bản năm 1998 và Nguyễn Phan Chánh and Vietnamese Silk Painting, phần minh họa lại cho thấy tác phẩm trong cuốn 1979 và 1992 với tiêu đề thống nhất hơn, gợi mở việc định danh lại chính xác hơn cho bức tranh này. Đặc biệt, trong sách Nguyễn Phan Chánh Hồn quê trên lụa, phần bài viết Tranh lụa Nguyễn Phan Chánh của họa sĩ Nguyễn Văn Tị có đoạn: bức tranh cưỡi bò qua sông tả một em bé gái cho bò qua bên kia bờ sông ăn cỏ. Chiều đến trời nóng, em ra sông tắm và phơi áo lên bãi. Khi mặt trời xuống thấp mà áo vẫn chưa khô, em quàng áo lên vai cưỡi bò lội về. Đây là cảnh hoàng hôn, mặt trời sắp lặn vào mây biếc, nhân vật xa gần đều phải nhuốm màu hoàng hôn. Trong khi đó, bản thảo gốc Nguyễn Phan Chánh và tranh lụa Việt Nam viết năm 1973 chưa công bố của Nguyễn Văn Tị lại mô tả một tác phẩm khác hẳn. Cô gái với con trâu, một cô bé chăn trâu đang ngồi cưỡi trên thân cây ngả xuống bờ ao, đang vén quần hay váy, khỏa chân xuống nước, giữa khung cảnh một rừng lá và thân cây tỏa xuống mặt nước. Trâu thì lững thững ven bờ. Có thể nhận thấy phần chú thích trước đây trong hai cuốn sách 1979 và 1992 đã có sự nhầm lẫn, hoặc ít nhất chưa phản ánh chính xác tên gọi và niên đại của tác phẩm đang được khảo sát. Đặc biệt là khoản trên tác phẩm in trong Nguyễn Phan Chánh Hồn quê trên lụa, Nguyễn Phan Chánh and Vietnamese Silk Paintings có thể tạm dịch là cô gái thôn quê mới lớn chăn trâu bên bờ nước, hoàn toàn tương ứng với mô tả trong bản thảo gốc của Nguyễn Văn Tị. Đồng thời, chữ ký và phong cách bút pháp cũng thống nhất với nhóm tranh của Nguyễn Phan Chánh vào cuối thập niên 1930, đặc biệt giai đoạn sau triển lãm cá nhân lần thứ hai năm 1938 tại Hà Nội, khi ông từ Hà Nội trở về quê Hà Tĩnh và tiếp tục sáng tác những đề tài đời sống thôn quê gần gũi. Từ hệ thống đối chiếu tư liệu này, có thể xác định rằng tác phẩm được giới thiệu trong phiên đấu giá Duplex của nhà đấu giá Miong là tác phẩm thuộc giai đoạn khoảng năm 1938 với tên phù hợp Cô gái trẻ chăn trâu. Đây không chỉ là một sự hiệu đính tên tranh, mà còn là sự trả lại đúng vị trí trong một sáng tác tiêu biểu quý hiếm giai đoạn đầu của Nguyễn Phan Chánh về thế giới tuổi thơ nông thôn mà ông yêu thích. Nhìn lại toàn bộ hệ thống tác phẩm của Nguyễn Phan Chánh, có thể thấy hình tượng người phụ nữ luôn giữ vị trí trung tâm trong thế giới tranh lụa của ông. Sự lựa chọn này không phải ngẫu nhiên, mà nó phản ánh một cảm quan thẩm mỹ, tình cảm sâu sắc của ông với người nữ trong đời sống nông thôn Việt Nam. Trong nhóm đề tài chăn trâu, chăn bò, sự lựa chọn nhân vật nữ của Nguyễn Phan Chánh càng trở nên đặc biệt hơn. Về cơ bản, trong mỹ thuật và văn hóa Á Đông, hình tượng mục đồng thường mặc định gắn với con trai, biểu tượng cho sự nghịch ngợm, tự do ngoài đồng ruộng. Nhưng từ Chăn trâu trong rừng năm 1938, Cô gái trẻ chăn trâu năm 1938 đến Cưỡi bò qua sông năm 1972, người xem lại bắt gặp những cô gái mới lớn giàu sinh khí, nghịch ngợm, hiếu động và phóng khoáng, đang tận hưởng niềm vui tuổi thơ giữa thiên nhiên bên cạnh các loài gia súc gắn bó với đời sống nông thôn. Chính vì vậy, tác phẩm Cô gái trẻ chăn trâu đã tái hiện khoảnh khắc rất đẹp của đời sống. Bố cục tranh cho thấy điều đó rất rõ. Đây không phải sự ghi chép ngẫu nhiên, mà là một khuôn hình được ghi cắt đầy chú ý, giống như nghệ sĩ bất chợt nhìn thấy một khoảnh khắc mong manh và nhanh chóng giữ lấy trước khi nó tan biến. Khung cảnh trong tranh không mở rộng theo kiểu phong cảnh toàn cảnh, mà được bao bọc và che chắn kín đáo,
tạo thành một không gian riêng tư như được thiên nhiên ôm lấy. Điều đặc biệt là trong toàn bộ khung cảnh ấy, chỉ riêng nhân vật nữ được tạo hình đầy đủ và trở thành trung tâm tinh thần của tác phẩm. Con trâu chỉ hiện một phần thân trên, con gà là nửa thân dưới, thân cây chỉ là một góc, mặt nước chỉ là một khoảng, nhưng tất cả đều đủ để người xem tự mở rộng không gian trong trí tưởng tượng. Chính sự mở tiếp ấy làm cho bố cục có chiều sâu và tạo cảm giác cả một thế giới rộng lớn đang tồn tại phía ngoài khuôn hình. Nhân vật cô gái được đặt ở vùng trung tâm nhưng không đưa hẳn ra tiền cảnh mà lùi vào trong, hòa nhẹ vào lớp cây lá. Tác giả đã xử lý bố cục vừa mạnh bạo, vừa dứt khoát nhưng vẫn rất tinh tế. Toàn bộ hình thể cô gái được giữ trong một thế kiềng ba chân thị giác, tạo bởi hai nhánh cây ngang phía dưới, hệ cành chéo buông xuống phía trên và mảng chéo lớn của con trâu ở tiền cảnh. Kể cả khoảng sáng rộng chiếm gần 1/4 diện tích nền lụa dùng để diễn tả mặt nước, cũng là khoảng nghỉ của mắt, khoảng thở của nhịp điệu trước khi ánh nhìn tập trung vào cô gái. Chính sự đối lập giữa cảm giác chông chênh của hành động và sự vững chắc của cấu trúc thị giác đã tạo nên sức hấp dẫn đặc biệt cho bức tranh. Mái tóc cô gái vẫn để xòa tự nhiên dưới vành khăn vấn. Chiếc quần đen được sắn rất cao, gần như để lộ toàn bộ phần đùi trên. Phần áo yếm được xử lý rất mờ, khiến người xem như cảm nhận nhiều hơn về làn da thanh xuân khỏe mạnh đang hòa vào bóng cây, hơi nước và ánh sáng. Trong toàn bộ bố cục, hình ảnh con trâu tuy chỉ xuất hiện một phần bằng mảng đậm lớn và những đường nét tiết chế, nhưng lại giữ vai trò quan trọng về cả tạo hình lẫn tinh thần tác phẩm. Chỉ với tạo hình phần trên của cái đầu và cặp sừng cũng đã cảm nhận được đây là con trâu bộ thân đầy đặn, đẹp, khỏe mạnh, được chăm sóc kỹ. Chi tiết này không đơn thuần mang ý nghĩa tả thực. Trong đời sống nông thôn Việt Nam, con trâu là tài sản lớn của gia đình, là đầu cơ nghiệp, đồng thời phản ánh nếp sống của mỗi nhà. Một con trâu khỏe mạnh, hiền và thong dong như trong tác phẩm có thể cho thấy nó được nuôi dưỡng, chăm nom cẩn thận bởi một gia đình có ý thức và đời sống ổn định. Điều này cũng rất đồng bộ với tạo hình cô gái mới lớn khỏe khoắn và đầy năng lượng sống trong tác phẩm. Với tinh thần thư pháp và thủy mặc phương Đông, từ nền tảng Hán nôm và khả năng viết chữ đẹp của Nguyễn Phan Chánh, các mảng đậm nhạt vận hành như mực tàu trên giấy, vừa giữ lực cho bố cục, vừa tạo khí cho không gian của tác phẩm. Hoa sắc tranh chỉ gồm màu nền lụa tự nhiên, màu đen và 2 điểm màu trắng, nhưng lại đầy ánh sáng và sự sống, mang một vẻ đẹp rất riêng của tranh lụa Nguyễn Phan Chánh. Dùng ít để gợi nhiều, dùng tĩnh để tả động. Chỉ với 2 sắc độ cơ bản đã mở ra cả một thế giới đầy màu sắc. Và hơn cả, ẩn phía sau hình ảnh cô gái chân trâu khỏe mạnh, vô tư và con trâu được chăm sóc kỹ lưỡng, còn là thấp thoáng một nền nếp gia đình có lối sống tích cực của người nông thôn Việt Nam xưa. Nguyễn Phan Chánh dường như nhìn thấy trong những điều rất nhỏ ấy nền tảng sâu xa của một xã hội tốt đẹp. Bởi một đứa trẻ được lớn lên trong tình thương gia đình, được giáo dục tốt, biết trân trọng lao động, sẽ xây dựng cho chính mình một đời sống nhân văn. Vì vậy, tác phẩm Cô gái trẻ chăn trâu của Nguyễn Phan Chánh chứa đựng một niềm tin vừa vững chắc trong tâm thế, lại vừa dịu dàng trong cảm xúc vào con người và vào tương lai của xã hội Việt Nam.